Dạ rồi, ok, mình có hơi trục trặc vậy thôi một chút xíu ha. Kính thưa quý cô bác và anh chị em, hôm nay là cái chương trình đầu tiên trong cái chuỗi series về chia sẻ về những cái trải nghiệm về tình hình gọi là phát triển sức khỏe của cộng đồng người Việt Nam qua cái sản phẩm công nghệ về iTerry Care Việt Nam của chúng ta. Kính thưa quý cô bác và anh chị em, thực sự ra là bản thân ngày hôm nay Eddie lên sóng ngày hôm nay cũng có một chút xíu gọi là bồi hồi và một chút bối rối một chút xíu. Thực sự ra là rất lâu rồi. Bây giờ xin phép là Eddie chia sẻ một chút xíu về bản thân của mình nha. Eddie năm nay là 37 tuổi, hiện nay sống tại thành phố Hồ Chí Minh, và thực sự ra rằng là trong cái công việc của mình đó là Eddie làm việc thiên về ngành tài chính và ngành tiếp thị marketing rất là nhiều, và cũng từng là MC dẫn dắt cho nhiều những cái chương trình thiện nguyện cũng như là dẫn dắt cho nhiều những cái chương trình của nước ngoài. Tuy nhiên thì sau một cái thời gian phải gọi là bạo bệnh quý vị, có nghĩa là có thể Eddie dùng cái từ bạo bệnh là Eddie từ cõi chết trở về. Từ cõi chết trở về, và sau cái lần đấy thì cho tới ngày hôm nay Eddie mới quay trở lại và là tiếp tục cái công việc của mình, lan tỏa những cái tình yêu thương và lan tỏa những cái điều tốt đẹp cho cộng đồng của chúng ta. Thì hôm nay thì khá là run đó, tại vì có thể là quý vị đang lắng nghe và đang xem có thể cho mình một cái team hoặc là một cái thumbs up để mình có thể tự tin hơn ha. Kính thưa quý cô bác và anh chị em, kể về Eddie thì thực sự ra là Eddie làm công việc về ngành tài chính và ngành coi như là ngành tiếp thị là nhiều. Tuy nhiên thì có một thời gian Eddie bị bệnh rất là nặng, và có thể nói rằng là bác sĩ cũng chịu thua và bệnh viện cũng trả về. Nhưng mà trong một cái cơ duyên và một cái duyên lành thì thực sự ra rằng là Eddie có được biết tới một cái công nghệ mới và một cái máy gọi là iTerry Care. Thì Eddie biết thời gian đó vào tầm khoảng cuối tháng 7, thì khoảng cỡ đầu tháng 8 thì Eddie có đặt mua thử trở về. Thì vì mua thử thực sự là trong cái khoảng thời gian đó là Eddie còn gần như là nó hơi vô vọng các vị. Có nghĩa là Eddie cũng không có nghĩ gì nhiều, tại vì mình quen rồi, có bệnh có gì bệnh hay là cái gì thì mình đi bệnh viện thôi, nhưng mà bệnh viện trả về thì chắc là cũng không ai còn cứu được mình nữa. Nhưng mà đôi khi mình có một cái những niềm tin khác, và khi mà một người bạn của Eddie tên là James Ong và chị Trinidad ở bên Canada có chia sẻ và giới thiệu cho Eddie về cái máy này, thì thực chất ra là Eddie cũng chưa hiểu gì nhiều cả. Thực sự là chưa có hiểu, tại vì công nghệ nó quá mới và nó có nhiều cái và Eddie chưa có trải nghiệm nhiều. Nhưng mà thôi thì mình cũng không còn lựa chọn nào khác, thôi mình cứ thử xem như thế nào. Và chính nhờ nó Eddie đã vượt qua được cái sóng gió, và Eddie có thể là khỏe khoắn trở lại và phục vụ được cộng đồng, phục vụ được công việc của mình và giúp ích được cho gia đình của mình. Thì đó là một cái niềm vui rất là nhiều. Nhưng mà ngày hôm nay thực sự là không phải để nói về Eddie. Eddie có một buổi lên sóng với truyền hình quốc tế vào khoảng thời gian tầm khoảng tháng 10. Thì quý vị nào có lưu tâm hay là cái gì thì nếu mà có cần để xem lại những cái đoạn video đó thì mình sẽ gửi lên cho tất cả mọi người xem. Nhưng mà ngày hôm nay thì thực chất ra là không phải chủ đề là của Eddie, mà là của những người nhân chứng rất là đặc biệt. Tại vì khi mà Eddie hết bệnh hết đau và Eddie hồi phục được nhờ cái công nghệ này đó, thì Eddie rất là vui, và Eddie có chia sẻ cho rất là nhiều người ở trong cái cộng đồng quen biết của mình, đặc biệt là cộng đồng Việt Nam. Có thể nói là ngay trong cả Việt Nam và những cộng đồng hải ngoại quốc tế, người Việt quốc tế, hoặc thậm chí là những bạn bè quốc tế của Eddie, giống như là bên Ấn Độ hoặc là bên Pháp hoặc là bên Thụy Sĩ, rất là nhiều những bạn bè quốc tế của Eddie, và Eddie cũng có chia sẻ cái thông tin này, và họ cũng đã tiếp nhận một cách rất là nghiêm túc, và họ xem xét vấn đề rất là kỹ, và sau đó là họ có quyết định là họ sẽ thử cái phần công nghệ này như thế nào. Thì để nói sơ về công nghệ này một chút xíu thì Thrive Malaysia là một cái tập đoàn độc quyền về tiếp thị cho toàn cầu của cái hãng iTerra. Thì Thrive đặt tại Việt Nam và cũng có giới thiệu cho cộng đồng của Việt Nam, và Eddie là một trong những người may mắn được trải nghiệm những cái trải nghiệm, coi như là được trải nghiệm cái máy đó và trải nghiệm công nghệ đó. Chính vì đó là Eddie đã phục hồi được sức khỏe của mình, và Eddie có giới thiệu cho cộng đồng của mình. Và trong ngày hôm nay sau 4 tháng, có nghĩa là
thực chất ra là mới vào Việt Nam được 4 tháng thôi quý vị. Theo thông tin mà SD được nắm là Thrive Malaysia đã công bố cho thế giới từ khoảng tháng 6 năm 2021 rồi, có nghĩa là khoảng 1 năm rưỡi trước đây. Và hiện nay cái thị trường mà tiêu thụ lớn nhất của họ là thị trường Mỹ, và toàn bộ hơn 50 quốc gia là họ đã biết cái sản phẩm này, và rất nhiều những cộng đồng quốc tế người ta chia sẻ và người ta nói về những cái trải nghiệm của họ. Rất nhiều những kênh truyền thông từ Facebook hay là từ YouTube hay là từ những cái livestream của công ty họ đều có nói về những vấn đề này. Nhưng mà đặc biệt ngày hôm nay thì là người Việt chúng ta, là những người Việt Nam của chúng ta đã từng trải nghiệm, đã từng thử và đã từng coi như là vừa cứu sống được bản thân, chăm sóc được bản thân và cứu sống được tất cả rất là nhiều người, và người ta đã rất là hoan hỉ. Thì thực sự ra là hôm nay là bạo gan là Eddie là cũng muốn quay trở lại chương trình với một cái vai trò là cái người dẫn dắt chính cho chương trình, cũng như là cái người có một cái nỗi lòng khát khao chia sẻ những cái gì mới tốt đẹp cho cộng đồng của chúng ta và tất cả những người xung quanh của chúng ta, để chúng ta biết rằng là thế giới này chúng ta càng ngày công nghệ càng phát triển, thì công nghệ nó phục vụ gì cho mỗi con người của chúng ta. Thì ngày hôm nay Eddie có mời lên 2 cái vị khách mời rất là đặc biệt mà gắn bó với Eddie từ những ngày đầu, cũng như là đã từng tin tưởng Eddie và Julia để mà tư vấn và chia sẻ cho họ cái cách để mà sử dụng công nghệ này trải bệnh như thế nào. Thì ngày hôm nay thì người đầu tiên Eddie xin phép được giới thiệu và được mời, đó chính là sư cô Hạnh Định ha. Dạ rồi, xin mời ban kỹ thuật có thể là xin phép mời sư cô Hạnh Định lên chia sẻ cùng mọi người được không ạ? Sư cô ơi, bây giờ là con mời sư cô là mình mở cái mic của mình ra nha, mình đang khóa cái mic của mình đó. Dạ rồi. Dạ rồi, mời đi. Dạ khoan, từ từ, con xin lỗi. Xin mời ban kỹ thuật spotlight. Dạ vâng. Rồi đây xin giới thiệu với tất cả mọi người, đây là sư cô Hạnh Định. Thì lần đầu tiên con thay mặt cho toàn thể quý cô bác và anh chị em trên khắp đất nước Việt Nam và cũng như là những người Việt hải ngoại gửi lời chào rất là trân trọng đến sư cô Hạnh Định nha. Dạ. Dạ đi nha. Dạ vâng sư cô Hạnh xin đây. chào. Dạ không, sư cô tiếp tục ạ. Cô xin chào tất cả các bạn anh chị có mặt trong tối hôm nay nha. Dạ con kính chào sư cô. Sư cô ơi, sư cô có thể giới thiệu sơ một chút về bản thân của mình cho cộng đồng được biết được không ạ? Sư cô Hạnh Định ở Hồ Chí Minh, quận Bình Thạnh. Rồi trải qua thời gian dài ở trong chùa thì đến lúc tuổi cũng lớn á, rồi nó nhiều bệnh á. Dạ. Xong rồi thì cô cũng đi tìm hiểu các cái phương pháp để trị bệnh đó. Dạ. Thì đầu tiên là đi theo Tây y đó, rồi từ từ mình thấy Tây y nó nhiều thuốc men quá rồi cũng thấy nó nhiều rắc rối cho nên đi theo diện chẩn. Diện chẩn là mình chấm lên mặt rồi đó. Dạ con có biết. Dạ rồi vâng. Rồi đi theo trung học cũng nhiều môn đó. Rồi bây giờ cô thấy cái máy này hay thì cô cũng trải nghiệm đó, mua về trải nghiệm. Dạ. Sư cô ơi, cho con hỏi sư cô một chút xíu nha, là sau khi tất cả những cái quá trình mà sư cô đi tìm hiểu cho mình tất cả những cái vấn đề để mà phương pháp trị bệnh cho mình đó, thì sư cô có còn vướng mắc gì hay không mà sư cô lại tìm tới cái máy này? Thì sư cô vướng mắc nhiều lắm chứ. Nhưng mà mình thấy cái gì mình thấy thực tế và thấy nó hiệu quả thì cứ tham khảo thôi đó. Dạ vâng. Từ khi mà mình biết cái máy này cũng hơn tháng rồi đó. Dạ hả? Em mua về trải nghiệm thấy hay quá rồi, cũng thấy ai bệnh là mình chia sẻ thôi, chứ không phải mình là cái người mà bán hàng hoặc là đi. Dạ con hiểu. Đó, mình thấy bệnh là mình giúp, mà thấy hay mình giúp đó. Tại vì cái số lượng tiền thì nó không cao mà cũng không thấp, nhưng mà nếu mà mình thấy nó giá trị thì ai có khả năng thì họ tham gia thôi. Đó, mình giảm là mình kêu gọi gì cả.
Dạ vâng, dạ vâng, dạ vâng. À, Thế thì theo thông tin mà con có được nghe nói á, tại vì rất là nhiều người rất là, người ta gọi là nói chuyện riêng với con về sư cô, có nghĩa là họ cũng hỏi thăm về cái máy và họ nói rằng là sư cô cũng mua, cũng tức nghĩa là tại vì một cái máy á, thì mình sử dụng được trong vòng khoảng cỡ 45 phút tới 1 tiếng đồng hồ thôi, rồi mình phải cho nó nghỉ, rồi sau đó xong á, thì mình sẽ dùng được cho người khác, nhưng mà xung quanh của sư cô rất nhiều là người bệnh, cho nên là họ có hay điện cho con và họ nói rằng là sư cô giúp nhiều người lắm, nghĩa là sư cô mua thêm một vài cái máy nữa để giúp coi như là cho người này người kia, đúng không ạ? vâng. Dạ vâng, Thì nhưng mà họ mua thì mua, họ nghe mình nói là họ mua liền đó, dạ nhưng mà cái sự trải nghiệm thì mình phải tìm hiểu thêm đó, dạ tại vì dạ cái máy này nó họ không cho cái gì để mình học hỏi. Toàn dạ tiếng Anh không à, cho nên mình phải nhờ Eddie với lại nhờ cái chương trình mà đã giúp cho mình đó, đó. dạ Thì bây dạ giờ sư cô cũng cần cần Eddie là giúp cho người Việt mình á, có cái tiếng Việt á, hoặc là dạ có cái phác đồ điều trị thì giúp cho họ thì tốt lắm đó. dạ dạ. Ừ. Thực sự ra thì con cũng chia sẻ là tụi con cũng đang rất là nỗ lực để mà cùng với một cái đội nhóm dịch tiếng Việt nữa, thì con cũng xin sẻ rằng là cái tiếng Anh của con nó không nằm trong cái chuyên ngành của cái y tế, cho nên rằng là đôi khi á, là con cũng phải nhờ sự trợ giúp của rất là nhiều người để mà cùng có thể là lược dịch ra một phần nào đó theo cái tài liệu chuẩn của công ty để mà mình có thể phát triển, coi như là để có mình hiểu kỹ hơn về cái cách cũng như là tất cả những cái thứ để mình làm việc. Sư cô cho con hỏi á, là trước khi mà mình tìm đến cái máy iTerra Care thì sư cô là có vấn đề gì về sức khỏe vậy? Sư cô là người hay bị lạnh, nói Bị chung là cơ thể nó hay bị lạnh đó. bị Mà hàn cái hả? máy bị hàn á, mà cái máy À, này nó phát ra nó ấm đó, cho dạ, nên á, mình thấy nó hay á, là mình hỗ trợ thôi nghe, chứ không phải chữa bệnh hoàn toàn đâu. Nhưng dạ, mà nếu mà cơ thể mình mà ấm á, thì nó ít bệnh đó, mà cơ dạ, thể mình mà lạnh á, thì nhiều bệnh lắm đó. dạ vâng, cho dạ, nên cho nên mình thời tiết này hoặc là ờm, à, nhiều khi ăn uống rồi đó, dạ, nhiều khi nó lạnh quá để cơ thể mình nó dễ bệnh lắm đó. dạ vâng, dạ vâng. Ừ. Sư cô làm con nhớ tới một cái câu nói của một cái người, gọi là cái vị này là một cái người tiến sĩ trong cái cổ, cái là trong cái y học về Hy Lạp cổ đại đó. Họ có nói một câu như thế này là chỉ cần cái cơ thể mình ấm nóng và cái xương tủy mình ấm nóng thôi thì cơ thể mình sẽ được rất là khỏe và chống lại được rất là nhiều bệnh tật, đúng không ạ? Đúng rồi, tại vì cơ thể mà lạnh á, nói chung lại là trăm bệnh á đều do lạnh mà ra hết á đó. Dạ, Ví dụ dạ, như khớp này đó, thì mình nhiễm lạnh lâu ngày á, ví dụ nằm mới lạnh hoặc là thời tiết hoặc là ăn đồ lạnh nhiều á, đó là cũng do khớp nè. Rồi các cái bệnh nội tạng, ví dụ như các cái bệnh, tất cả bệnh luôn á đó, dạ, hoặc là dạ, cái bệnh mà cảm cúm á đó. Cảm cúm mình nếu mình mà nó bị nhiễm rồi mà không có điều trị kịp thời là cứ để lâu ngày nó cái con virus nó vô trong nội tạng mình, nó ở trong đó, nó phá hủy trong đó, dạ, gan thận và mọi cái trong đó, đó. à, Cho nên cô cũng khuyên bà con là nhớ là mình đừng có để cho cơ thể nó lạnh. dạ, Ví dụ dạ, nó sốt là trì liền, hoặc là cảm cúm này kia là phải trì liền vậy đó. Mình dạ vâng, làm bằng mọi cách là mình lấy cái lạnh ra ra khỏi cơ thể ha. dạ Làm cho vâng, trung hòa lại đó. dạ vâng. Dạ Ừ. rồi, con cảm ơn sư cô rất rất là nhiều. Thì sư cô cho con hỏi thêm một vài vấn đề nữa, rằng là khi mà sư cô sử dụng cái máy này cho bản thân á, và những người xung quanh á, thì trung bình là khoảng bao lâu người ta thấy khỏe lại từ những cái vấn đề người ta đang gặp ạ? Thì nói chung lại thì sư cô cũng giúp cho bà con rất là ngắn ngày thôi đó, tại mình không có thời gian á, với lại mình cũng giúp cho họ vài ba bữa là họ bớt rồi rồi họ tự xử lý cho mình Dạ, không có đi theo họ lâu dài được đó. dạ vâng, Nhưng dạ mà vâng, bản thân sư cô thì cũng có mấy bệnh cũng bớt rồi đó, đó. Ví dụ như mình đi bị té là bị trật chân bầm rồi đó, đó. Mình làm cho à, nó tan máu bầm nè đó. dạ, Rồi cơ thể cũng bớt lạnh, mình làm hàng ngày nó bớt lạnh đi đó. dạ Với vâng, lại tất cả những cái bệnh mà khối u hoặc là cảm này kia do lạnh hết đó, đó. Mà cái à, máy này nó làm cho mình ấm, là nó trung hòa lại, là nó bớt bệnh là do đó thôi à. dạ.
Như vậy là thực sự ra chỉ có một cái máy thôi mà giúp cho nhiều người, và bản thân mình cũng là những cái vấn đề hàng ngày của mình là cũng vượt qua được nhiều thứ rất là nhiều, sư cô ha. Đúng rồi đó, ví dụ như mà vài bình thì bớt mấy bình là cũng mừng rồi đó. Dạ vâng, dạ vâng. Ừ. Dạ rồi, như vậy thì chắc là con và cộng đồng cũng hiểu rõ hơn về cái quá trình trải nghiệm của sư cô rồi. Thì bây giờ sư cô có đôi lời nào chia sẻ với khán giả, và cũng như là có những cái tâm tình nào muốn gửi đến khán giả không? Thì sư cô thấy người bệnh là cũng rất là thương á, đó, cho nên nếu mà ai mà gặp được cái máy này thì cũng nên tìm hiểu ấy, về mua về cho nhà mình một cái để mình giúp cho cả nhà, một cái thôi mà giúp cho cả nhà đó, chứ Dạ. không phải bắt mua nhiều cái đâu. Vậy là con cũng hay nói với mọi người đó là mỗi gia đình chúng ta cần nên có một cái, tại vì thực sự ra là một cái mình sử dụng được cho gia đình khoảng cỡ 2-3 người lận, chứ không phải là mỗi người phải cần một cái đâu. Bởi vì mình sử dụng cao lắm là 2 ngày một lần, mỗi ngày chỉ có 45 phút thôi, thì thời gian còn lại mình có thể sử dụng cho người thân của mình, chăm sóc vợ chồng con cái, thậm chí là cha mẹ của mình, giống như là một món quà để mà mình gửi lại cái trả hiếu cho cha mẹ của mình, đúng không ạ, và người thân của mình nữa, cũng như là tăng cái sự yêu thương gia đình của mình hơn. Đôi khi ở nhà thì vợ chồng thì đôi lúc là có những lời qua tiếng lại, nhưng mà tối tối lại là vợ sấy cho chồng, chồng sấy cho vợ, lại rất là vui, đúng không sư cô? Dạ vâng, đúng rồi. Đó Nhưng là mà sư cái cô tình thì yêu thương mà. dạ vâng, có tình yêu thương, nhưng mà sorry, con xin lỗi sư cô, là cái đó là con nói là ở ngoài đời, sư cô đi tu thì đó. Sư cô đi tu thì có những cái tình thương với những người đồng tu chung với mình thôi. Dạ rồi, con cảm ơn phần chia sẻ của sư cô rất là nhiều. Sư cô có muốn chia sẻ gì thêm cho cộng đồng không, trước khi chúng ta kết thúc cái phần chia sẻ của mình? Thì cho sư cô nói thêm điều nữa là ví dụ như mình ở ngoài thì 2-3 người làm với nhau, Dạ. nhưng mà một mình cũng được, ví dụ như mình tìm mọi cách để mình tự làm cho mình cũng được mà. Dạ vâng, dạ Không vâng. phải. Đó, thì tại vì có những gia đình nó đâu có ai đâu, thì Dạ. họ tự lo cho bản thân mình cũng được. Đó, cho bớt đi bệnh viện là tốt rồi, bớt đi những cái bệnh mà không cần thiết phải đi bệnh viện á. Đó, Dạ vâng. đó Dạ, đó là một cái mà chăm sóc cho bản thân là tốt. dạ vâng. Đó. Dạ vâng. Với lại cuối cùng thì sư cô cũng cảm ơn ID, với lại cảm ơn chương trình đã giúp cho cô biết thêm, với lại giúp cho cô ham học hơn để mình có những cái hay để chia sẻ cho bà con nhiều hơn tí đó nè. Dạ, dạ vâng. Dạ đúng Rồi rồi. cho cô xin phép ha. Dạ vâng, con cảm ơn. Con xin kính chào sư cô, và thay mặt cho toàn thể quý cô bác và anh chị em cùng cộng đồng Việt Nam của chúng ta, con xin kính chúc gửi đến sư cô và toàn thể những sư ở trong cái chùa của mình, cũng như là bên phía Phật giáo Việt Nam, được có những cái sức khỏe thật là tốt để tiếp tục là cống hiến phục vụ cho cộng đồng của tín ngưỡng của chúng ta nha. Con xin cảm ơn sư cô rất Phật, nhiều. Dạ vâng. cảm ơn ID, cảm Dạ, ơn tất thôi. cả bà con. Dạ rồi, ok. Kính thưa quý cô bác và anh chị em, chúng ta vừa nói chuyện sơ qua với lại sư cô Hạnh Định, là một trong những người đầu tiên, có thể nói rằng là một trong những người đầu tiên, còn còn rất là nhiều người nữa. Thì cứ mỗi một tuần như vậy thì SD sẽ có những cái buổi chia sẻ vào thứ năm hàng tuần vào lúc 8 giờ tối, để cho anh chị em có nhiều thêm những người nhân chứng hơn, cũng như là có thêm nhiều những trải nghiệm hơn ở từng mọi vùng miền của đất nước của chúng ta, mà không riêng gì coi như là những mối quan hệ của SD, mà còn rất là nhiều những cái cô bác và anh chị em đã từng sử dụng và từng chia sẻ để cho chúng ta hiểu được vấn đề. Ok. Và một chút xíu nữa Eddie sẽ bật mí cho anh chị em là cái máy này nó là cái gì, và nó kết hợp cái công nghệ gì trong đây mà nó làm cho những cái gọi là những cái hiệu quả cao như vậy, mà để cho người ta rất là vui sướng và hạnh phúc và như vậy. Thì cái phần đó Eddie sẽ để phần sau cùng các anh chị em ha. Thì bây giờ Eddie sẽ xin phép được chia sẻ cái vị khách mời tiếp theo của chúng ta rất đặc biệt là cô Hằng Nguyễn ạ. Rồi bây giờ xin phòng kỹ thuật cho Eddie xin hình ảnh của cô Hạnh Nguyễn và âm thanh cô Hạnh Nguyễn nha. Cô Hạnh Nguyễn đây, con xin chào cô Hạnh Nguyễn. Con là Eddie, xin kính chào cô. Và thay mặt cho cộng đồng của chúng ta, con xin kính chúc cô một buổi tối thật là an lành nha. Trước hết thì cô Hạnh Nguyễn có thể giới thiệu sơ cho cộng đồng của chúng ta về bản thân được không? Xin chào Dân Đi và chào cả cô bác anh chị em.
Dạ xin chào cô. Dạ Tôi mình không. là Dạ. Dạ. Nguyễn, Dạ vâng. năm nay 70 tuổi, Oh wow. hiện đang ở thành phố Hồ Chí Minh. Dạ vâng. Dạ. Cô Hằng Nguyễn ơi, cô Hằng Nguyễn cho con xin hỏi thăm rằng là cô Hằng Nguyễn 70 tuổi là con hơi bất ngờ đấy, tại vì lúc trước thì con nói chuyện với cô, con chưa bao giờ hỏi tuổi cô cả. Mình 70. nhỏ nên mình ít bao giờ hỏi tuổi người lớn, nhưng mà hôm nay là cô bật mí là cô 70 tuổi là con hơi khá là bất ngờ á. Dạ. Xin hỏi cô Hằng Nguyễn là cô đang làm công việc gì ở thành phố Hồ Chí Minh? Cô nghỉ hưu làm công việc nội trợ để gia đình thôi cháu. Dạ vâng, dạ vâng, ok rồi. Vậy là mình chăm sóc cho gia đình ha. Dạ, cô Hằng Nguyễn có thể cho con hỏi thăm một chút xíu là trước khi mà cô biết tới cái máy Iteri Care này thì cô đang có những cái bệnh tật gì hay là cô đang có những cái vấn đề gì về sức khỏe không cô? Con nghĩ là 70 tuổi thì cũng khá là nhiều đúng không? Xin phép cả nhà là thực tế mà nói là cái tuổi 70, 71 này bây giờ nó siêu thị bệnh chứ không phải là một bệnh. Dạ, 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 Này, thế mà nói là nặng nề nhất là xương khớp, dạ, cái tĩnh mạch, dạ, rồi đau đầu, chóng mặt là dạ, những cái là nặng nhất. dạ, Thần kinh tọa. dạ. Đấy. Thì mà qua thực tế mà nói thì bệnh thì người ta bảo có bệnh thì vãi tứ phương. Thế Dạ tôi vâng. thì bệnh thì nó cũng nhiều, nhưng mà cũng nhiều cái thứ học lắm. Yoga rồi thì là đi thể dục, rồi tập thể dục, rồi thì nhảy, nói chung là có. Rồi học pháp luân công Ồ, có, học luân công nữa hả? học 2 năm pháp luân công rồi cuối cùng phải bỏ đấy. Ồ vậy hả? Dạ vâng. Dạ, cô tiếp tục chia sẻ đi ạ. Thế là trong cái trường hợp bệnh của mình như vậy đó, một siêu thị bệnh như vậy. Ồ, con cũng có biết về siêu thị bệnh, cô làm con nhắc tới bà nội của con á. Bà nội con hồi xưa là cứ mỗi lần mà ăn sáng xong là từ sáng tới chiều là nguyên một bịch thuốc như vậy nè. Con nhìn cái bịch thuốc Đấy. bà nội mà con nói với bà nội rằng là bà ơi sao trời uống thuốc nhiều quá lại là gan, thì nói là bây giờ không uống thuốc thì biết lấy cái gì chữa bệnh bây giờ, là cứ đau rồi bên trong bên ngoài đều có cả, nên là đôi khi cái sự cảm thông với người già và những cái bệnh của người già con cũng hiểu, tại vì con sống gần bà nội cũng khá là lâu từ nhỏ tới lớn đó. Dạ, nhưng mà bây giờ quay trở lại câu chuyện của mình đó thì khi mà cô biết được cái máy Atera này là từ bao lâu rồi? Thật ra mà nói thì là trước đây cô điều trị tất cả các loại học rồi thì tập rồi thuốc khám, nói với cháu đấy là cứ một ngày một bịch thuốc, Dạ, một tháng đi thuốc to. dạ, Đấy, uống lắm thì uống nó được cái này thì nó ra cái khác. dạ. Đó. Được đỡ được cái gọi là giảm đau được thì lại nó đi sang cái bệnh bao tử. Ồ, dạ, dạ đúng rồi, đúng rồi. Khổ, nó cũng nghĩ mà bây giờ mình buông xuôi thì không buông được, bây giờ Dạ, con cháu nó một thứ hai mình cũng không thể làm buông xuôi được, dạ nên vâng. là cô vừa rồi đi học gọi là năng lượng gốc đấy. Dạ, Trong con có quá biết, dạ trình vâng. học cũng nghe tin cái máy này thì cách đây Dạ, khoảng 3 tháng, từ bắt đầu tháng 9 dạ. là cô nghe tin cái máy này thì cô bảo thôi thì nói với cháu nhé, đánh bạc đánh cược, có nghĩa là Lạc mình cược. Vậy là cũng giống, vậy là con cũng giống bác rồi đấy, con cũng giống bác rồi, con cũng lạc cược á. không có cái gì mà để mà nó giải thoát cho mình được, thôi mình cứ đánh cược. Dạ, Một quan chả sao, được thì được mà không được thì thôi, có nghĩa là cái số tiền đó thì nói như sức cô đấy, lớn lắm thì nó không lớn, mà bé thì nó không bé, nó vừa phải với mình. dạ. Đấy thì Ừ, mua thì cô trải nghiệm một tuần đầu tiên, 3-4 ngày đầu tiên là thấy như kiểu mà cái giãn tĩnh mạch của cô đấy, dạ, là cô thực hiện theo như như nói là tất cả trước khi dùng á, thì mình xây các cái huyệt mạch của mình đấy, xong rồi dạ bắt vâng. đầu mình xây đau của mình. Cô Dạ, cũng thì là phải 3-4 ngày đầu tiên cô thấy nó như kiểu nó nặng nề thêm á.
cô cũng hoảng, Dạ. cô cũng nản chí, bởi vì là nghe nói thế mà cái bệnh đấy mà bây giờ mình nghe đi khám bệnh người ta bảo đừng có tắm nóng với thôi dội nước nóng với lại thổi nóng vào chân, thổi Dạ. thấy vào chân đấy, thì mình bảo Dạ. chết rồi, mình thổi cái này vào chân nhưng không biết có sao không. Dạ. Thế nhưng mà bảo là cứ thổi nó không sao cả. Thì Dạ. bây giờ thôi cứ liều, cứ đánh liều xem. Thì Dạ. một tuần trở ra là thấy nó nhẹ nhàng. Dạ. Thấy nó Dạ, một nhẹ, tuần là nhẹ nhàng rồi ha. Dạ. nhẹ. Trong khi hồi xưa giờ mình uống thuốc tây và mình tập những cái môn khác lại không đỡ, đúng không cô? Không xi nhê gì. Không xi nhê gì. Dạ. Thấy cô ăn được, cô ngủ được. Nói thật với cháu là như người nghe ngủ. Vậy hả? Dạ vâng, dạ vâng, dạ vâng. Thực Bây sự giờ cô ra thả. dạ. Dạ, cô tiếp tục đi ạ. Cô thấy cái thứ nhất là cái giãn tĩnh mạch của cô là nó đỡ, nó nói chung là nó đỡ được rất nhiều. Mọi lần là cô phải gác chân lên hoặc là phải có người đấm bóp, không đấm bóp là đêm là coi như là ai nằm với cô là coi không ngủ được. Dạ. Đấy. Nhưng mà từ cái ngày có đấy giờ là không phải ai nhờ đến ai nữa. Cái thứ nhất. Dạ. Cái thứ hai, từ cái giãn tĩnh mạch mà cô thấy dọc cái xương sống cái phổi xuống đấy, Dạ. là cô cái thần kinh tọa, trước đây cô nằm là cô không lăn được. Xin lỗi cháu nhé. Dạ. Mỗi lần mà muốn trở phải nâng cả người, thò tay đỡ cái mông nâng lên lật lại, Ô. kiểu nó phù nề sao, nó trở là nó đau, không Dạ. thở được. Dạ. Dạ. Mỗi lần nó khổ sở vô cùng. Dạ. Mà từ khi mà dùng nó đến giờ thì cô khoảng được 95% rồi, không phải là 100%, nhưng chưa được 100%, 95%. Có nghĩa Wow. là bây giờ là nó chỉ nhẹ nhàng một tí nhưng nó cô trở lăn trở đi trở lại rất thoải mái. Wow, con xin chúc mừng cô. Tức nghĩa là bị nặng đến như thế, con xin lỗi là con phải dùng là bị nặng đến như thế, nhưng mà hiện bây giờ là mình đỡ được 95% rồi hả cô? Bây giờ cô trở Wow. đi trở lại là gọi là chỉ hơi đau một tí chứ nó không đau như mọi lần. Mà trở nhẹ nhàng, cô cảm thấy nó sướng, nó thoải mái cách gì. Ồ vậy hả? Nhưng mà cho con xin hỏi thăm là cô dùng cái máy bao lâu mà để đạt được cái mức độ là 95%? Cô dùng 3 tháng rồi. Nhưng mà 3 tháng rồi. Dạ. một tháng là cô thấy nhẹ dần cho đến bây giờ cô cảm tưởng như nó gần như mất đi đâu. Đấy. Dạ. Thế Dạ là... rồi. Quá là tuyệt vời, quá là hay. Dạ vâng. Thứ ba nữa là hai cái mắt cô là lúc nào nước mắt cứ chảy. Dạ. Cô nhìn ngoài thì cô cứ thổi mắt, cháu bảo mở mắt cho cô cũng sợ, cô không dám mở mắt. Cô cứ Dạ. nhắm mắt, cô thấy này, cô bật cái mặt của cô, cái mắt của cô là cô bật số 2 cho cô không dám bật số 1 như chân và lưng. Dạ đúng rồi, đúng rồi. Phần mặt của mình là mình dùng số 2, đúng rồi. Dạ vâng. Số 2 thì cô thấy nó khô mắt, nó không ướt như 10 lần. Dạ. Đấy, cô Hay là rất quá. nhiều bệnh. Cái thứ tư nữa là cái đại tràng. Đại tràng nữa hả? Wow. Dạ. Cô thấy thẳng vào bụng dưới đấy. Dạ. Đấy, cô thấy thẳng vào bụng dưới ấy, xong là bây giờ nó cũng tịt mất đâu rồi, không thấy nữa. Coi như là tự nhiên mà mình biến mất, mà mình không có một cái hay biết gì luôn, đúng không cô? Đúng rồi, nó biến cái đại tràng thì cô không biết, nó biến lúc nào không biết. Dạ. Thế nhưng mà trên cái gáy này thì mới được khoảng 60-70%, bởi vì cô tập trung vào cái chân của cô để cô đi phần nặng. Dạ. Nó khỏi Dạ. bị khó ngủ, nhưng mà cô tập trung vào cái chân là chính. Dạ vâng. Dạ vâng. Dạ vâng. Chuyển sang cái vai thì Hai này vai. Nói chung là hai bây vai giờ là trước mắt á, là mình thấy là mình có những cái bệnh đặc trưng của mình rồi, về giãn tĩnh quay. mạch. Dạ vâng. Giãn tĩnh mạch nè, thần kinh tọa nè, về phần mắt của mình và về cái phần đại tràng của không? Cô ơi, bây giờ để trước khi mà tiếp tục á, cho con xin phép là con chỉ nghe con hỏi này một chút xíu. Người nhà của cô á, là hiện bây giờ là có hay nói là trông cô có trẻ ra hơn không? Không biết thế nào nhưng mà thấy mọi người cứ bảo trẻ mà có chả thấy trẻ gì. Không, tại vì thực sự ra là mình nhìn mình mỗi ngày nên mình không thấy đâu. Thực chất rằng là thực sự đang là 3 tháng trước khi mà con nói chuyện với cô và nhìn cô qua cái video á,
con không nhìn cô trẻ như vậy đâu. Và hồi nãy giờ con rất là bất ngờ, tại vì thực sự là lúc đó là con không có hỏi tuổi của cô được, tại vì con không có nói đó, con nhỏ hơn nên con không có được phép hỏi tuổi, nhưng mà con nhìn con cũng đoán chừng là cũng khá là lớn tuổi rồi và nhiều bệnh. Nhưng mà thực chất ra ngày hôm nay thì chắc là mọi người trong cái buổi truyền hình trực tiếp ngày hôm nay chắc cũng đồng ý với con là trông cô trẻ hơn cái độ tuổi 70 rất là nhiều. Cô biết lý do vì sao không? Bởi vì khi mà cô sấy vào cái phần mặt của mình á, là cô sấy được cái phần mặt của mình á. Cái máy này á, cái công nghệ của nó không phải là chữa bệnh với lại coi như là hỗ trợ bệnh với lại về phòng bệnh không đâu, mà nó còn cả làm đẹp từ bên trong đẹp ra nha, tái tạo tế bào da và tất cả những thứ là trẻ hóa da ra nữa. Cho nên là thực sự rằng là nhìn trong cô hôm nay rất là trẻ, và một điều rằng là con xin chúc mừng cô rất là nhiều, chúc mừng cô rất sử dụng cái máy này. Cô khác. Khi cô sử dụng cái máy này thì nói chung các cháu của cô mà ho và cảm là cô thổi cho chúng nó giúp luôn. Dạ vâng, dạ vâng, dạ. Thì có một bạn cô cũng là đau lưng đấy, đau kiểu bị té, đau nó Dạ. lưng này xong là không đi, nó cứ kiểu như gù gù. Thế cô bảo bây giờ lên đây tôi hướng dẫn, tôi cho mượn máy, tôi không có thời gian. Dạ vâng. Thì tôi dạ vâng. cách làm thì tôi cho mượn máy, thì là cho mượn máy về thổi 1-2 tuần thì thấy cứ sáng thì tối thì trả cho cô để cô làm, sáng thì cho mượn. Dạ. Khoảng gần được 2 tuần thì kêu khỏi rồi. Hai mình có làm phước được nha. Dạ, mình giúp cho cộng đồng nhiều, những người thân của mình. Có tiền mua mà không biết là có mua không thì cái đấy mình không biết, mình không dám khuyên người ta, mình chỉ bảo là đấy cái tác dụng của cái máy như thế thì có điều kiện nên mua đi, thì mình chỉ bảo thế thôi, chứ mình còn nói thì họ bảo mình thế này thế khác thôi, không cả dám nói. Trong cái số này người bạn của cô ở trong này cũng dùng đấy mà không biết cái tác dụng của người bạn là thế nào thì không biết. Dạ vâng. Trong số cô dùng đấy. Dạ vâng, thực sự ra mình thấy tốt cái gì thì mình chia sẻ cho cộng đồng thôi. Mình có thể là cho mượn được thì mình cho mượn, nhưng mà con cũng xin chia sẻ với cô rằng là bản thân con cũng cho mượn rất là nhiều, nhưng mà thực chất là mình không thể nào mình cho mượn hết được những mối quan hệ của mình được, là tại vì mình còn sử dụng và sức khỏe của mình nữa. Cho nên là nhưng mà đôi khi á, là khuyên mua thì mọi người lại nghĩ rằng là chắc mình đang cố gắng bán cái gì đó thì mình cũng khó, đúng không? Cho nên là đôi khi là chính vì cái mục đích đó nên là con muốn làm cái buổi chia sẻ trực tiếp ngày hôm nay cho tất cả mọi cộng đồng hiểu được cái giá trị của từng người họ đã như thế nào, và nếu như họ có cái điều kiện về tài chính. Bởi vì thực sự ra là quay trở lại cái câu chuyện của mình là một cái máy nó giúp cho mình được như vậy, thì thực chất ra là đối với cháu á, thì không phải là vấn đề là tại vì cháu có tài chính chút xíu, mình không nói như vậy nha, nhưng mà đối với cháu là để làm được những vấn đề về sức khỏe của mình cải thiện được như vậy thì cái giá đó thực sự không đắt, rất rẻ, thực sự không đắt, mà mình còn giúp được cho bản thân, mình còn giúp được cho gia đình của mình nữa, chứ không phải là một mình không. Dạ rồi, cô Hằng chắc còn nhiều bệnh lắm ha, con thấy cô Hằng còn muốn chia sẻ nhiều đó. Cái này thì mới được khoảng 50-60% thôi, chưa được. Trước đây là nó cứng này, nó không quay được. Dạ. Bây giờ nó quay hơi thoải mái, nó mềm là cái cổ này là nó quay được. Đấy, chứ bây giờ cũng quay được rồi. Nói chung là cũng khoảng 50-60% rồi. Nó thông suốt được cái mạch máu của mình, nó không có bị bó cái cơ lại, nên là mình không có bị đau nữa, và mình cử động được một cách nhẹ nhàng và nhịp nhàng hơn. Vì thời gian của cô nhiều hơn mọi người, cho nên là cũng muốn là cô vẫn hơn người ta, là được thời gian nhiều hơn, nó vẫn đỡ hơn, nó cũng khỏi nhiều hơn. Dạ. Nhưng mà cho con hỏi là nguyên một cái quá trình mình làm việc rồi bây giờ là mình nội trợ để mà mình chăm sóc cho gia đình như vậy thì chắc rất là nhiều bệnh từ rất là lâu rồi. Nhưng mà cô mua cái máy về 3 tháng, thì trong 3 tháng đó cô có thấy hài lòng với cái máy này không? Nghĩa là xét về cái mức độ hài lòng với số tiền mà mình bỏ ra so với những cái gì mà mình đạt được, thì cô hài lòng được khoảng bao nhiêu %? Nói chung là cái thực tế mà nói là cô rất hài lòng với nó, bởi vì cô thấy cái tĩnh mạch của cô là hơn 20 năm đây rồi. 20 năm rồi. Vâng. Giải quyết cho cô được để cô ngủ ngon lành, chỉ cô ngủ được mà béo thôi, mà người trả. Dạ.
Người ta nói là ăn được ngủ được là tiên đó cô ạ. Ăn được mà không ngủ được cũng mệt lắm, đêm không ngủ được, trằn trọc lăn lóc không ngủ được cũng mệt lắm. Cho Dạ nên vâng. là bảo cô mập lâu đúng đấy, cô mập lên thật. Nhưng mà không sao, mình cứ ăn cho cái dinh dưỡng. Tại thực sự ra là con cái nghe hay nói một câu là ăn thực dưỡng, có nghĩa là ăn những cái gì mà cái cơ thể mình thực chất cần. Thực chất mình cần, mình cảm thấy thèm cái gì đó, mình thấy ngon cái gì đó, tức nghĩa là cơ thể mình đang cần cái điều đó. Và theo như là những gì mà con được biết, cho con không phải là ngành y, con xin phép hồi nãy con có giới thiệu con phải là ngành y, nhưng mà con có biết qua một số những cái người bạn là về y, cũng như là những người cha, người chú, người thầy, thì họ cũng có nói rằng là khi mà chúng ta ăn ngon, có nghĩa là cái vị giác chúng ta hấp thụ được chất dinh dưỡng tốt. Khi chúng ta ngủ ngon, có nghĩa là cái tế bào chúng ta tự chữa lành được cơ thể của mình rất là tốt. Và bởi vậy là ngày xưa người ta nói rằng là ăn được ngủ được là tiên, nhưng mà đúng là như vậy. Có nghĩa là khi chúng ta ăn được ngủ được, cái sức khỏe chúng ta rất là cải thiện. Bởi vì cái thời gian mà bị bạo bệnh của con á, thực chất ra là 6 tháng con không hề ngủ được. Từ ngủ trưa cho tới ngủ ban đêm con không ngủ được. Và khi mà sấy cái máy này vào cái sống lưng của con đêm đầu tiên thôi, là cái điều đầu tiên mà con đạt được á, là con ngủ liền một mạch từ 11 giờ đêm tới 6 giờ sáng. Con dậy con rất vui, con sảng khoái và con thoải mái rất nhiều, đúng không cô? 6 giờ sáng vẫn buồn ngủ, không muốn dậy. Không vậy à? Dạ, dạ rồi, ok. Ông dậy ông gọi dậy đi thể dục mà không dậy được mà gì. Có nghĩa là mình cũng bao lâu rồi cũng khó ngủ, bây giờ mình cái giấc ngủ của mình đã tới, thèm quá. Dạ vâng, đúng rồi. Không được 2 tiếng coi như là người dậy hoài luôn. Vậy hả? Dạ vâng, dạ vâng. Rồi bây giờ liên quan tới cái tình trạng mà những cái bệnh của mình. Dạ sao ạ? Dạ sao cô nói gì con nghe không rõ? Ăn cô không ăn mấy, là cơm ăn rất ít, ngày chỉ lưng chén, một bữa chỉ lưng chén, ngày 2 bữa trưa và tối, sáng thì ăn qua vặt. Rồi con cái nó cũng làm những cái sữa hạt đấy nó ăn. Dạ, dạ, hay quá. Còn cơm không ăn mấy đâu. Rồi cô ơi, ngoài những cái vấn đề đó ra, cô còn muốn chia sẻ gì với cộng đồng, hay là cô còn muốn nhắn gửi gì thêm với cộng đồng nữa không? Thì bây giờ cô cũng chẳng biết chia sẻ thế nào, nhưng mà thực tế là cô theo cái thực tế mà cô dùng cái máy đấy, Dạ, thì cô cảm thấy có cái hiệu quả cũng tương đối. Nên dạ, cũng khuyên bà ai mà có bệnh nhiều vào cái dạng siêu thị bệnh như cô, nên mua một cái mà nó cũng không nhiều tiền, không dạ, ít lắm, nhiều tiền, cho nên là sử dụng cho gia đình rất hay, dạ, tốt. dạ. Đó là công nghệ mới đó. Dạ. Con cũng hay có một cái lời khuyên, để xin phép không phải là lời khuyên lắm, nhưng mà một cái lời chia sẻ thôi. Là một cái lời mong ước của con là con ước ao cho mỗi gia đình Việt Nam chúng ta ít nhất là mỗi nhà chúng ta có một cái máy ở trong gia đình, nó làm bạn của chúng ta, và nó cũng có thể là một phần nào đó là giúp chúng ta có những cái hỗ trợ thường xuyên mỗi ngày của chúng ta. Bởi vì thực sự ra đó, con cũng chia sẻ với cô rằng là không phải đợi tới bệnh rồi mình mới đi chữa. Giống như là ông bà ta có câu là không đợi mất bò mới làm chuồng, đúng không ạ? Mỗi khi mà chúng ta còn đang khỏe thì chúng ta cũng không biết là cái bệnh nó ẩn sâu trong người chúng ta ở cái mức độ như thế nào, bởi vì nó chưa bộc phát ra thôi. Nhưng mà khi bộc phát ra rồi thì chúng ta mới lo đi chữa, thì lúc đó nó hầu như là nó khá là trễ rồi. Đó là như vậy. Cho nên là trong cái vấn đề của cái máy này đó, thì con có hay nói rằng là vừa phòng bệnh là cho những người ta đang khỏe, thứ hai là chữa bệnh cho những người ta gọi là hỗ trợ vấn đề về điều trị đó. Đương nhiên khi chúng ta có những vấn đề về cấp cứu hay cái gì thì chúng ta phải đi tới bệnh viện, đó là những vấn đề bình thường của Tây y. Và cái máy này không phải là một cái máy để mà ta gọi là chữa bệnh đâu. Nếu mình nói gọi là cái máy chữa bệnh thì nó không đúng, nó chỉ là một cái công nghệ nó hỗ trợ cho chúng ta mà thôi. Đó là như vậy, mình nói chính xác là như vậy, để chúng ta hiểu rõ hơn về vấn đề là, và chúng ta cũng phải hiểu rằng là bệnh của chúng ta là nguyên nhân từ đâu mà đến. Thường nó có 3 nguyên nhân thôi: chúng ta ăn gì, chúng ta uống gì, và chúng ta thở như thế nào. Đôi khi có những người ta còn tới giờ còn chưa biết cách thở nha cô đồng ý với con không? Thở rất là bình thường, nhưng mà tập cách thở nhiều khi cũng chưa biết đâu. Nên là đó là 3 cái vấn đề nguyên nhân dẫn đến cái tế bào chúng ta bị tổn thương. Khi mà tế bào chúng ta bị tổn thương thì chắc chắn là chúng ta sẽ có những vấn đề về bệnh, không bệnh này thì cũng bệnh kia, bệnh nọ rất là nhiều. Dạ rồi, thì con thay mặt cho chương trình cũng như là những người khán giả đang xem, con cảm ơn
sự chia sẻ rất là chân thành và rất là rõ của cô Hằng Nguyễn. Và con kính chúc cho cô Hằng Nguyễn là luôn luôn khỏe, gia đình luôn êm ấm, và có một cái máy này là cũng là một cái người bạn của mình để mà chúng ta đồng hành cùng sức khỏe của mình, thì chúng ta sống vui vùng con sống nha. Ô hay quá. Cô mua cái máy này là máy iTera Classic ha, dạng cơ bản. Dạng cơ bản là tốt rồi, và chúng ta đã xài dạng là được rồi. Ok rồi, con cảm ơn cô Hằng rất là nhiều. Cô Hằng Nguyễn còn gì muốn chia sẻ với cộng đồng nữa không? Cô cũng cảm ơn Andy và cảm ơn các bạn đã theo dõi. Thì chúng ta cũng nên cố gắng đừng để mà bệnh nhiều ra rồi mới lo là ấy. Từ trước bây giờ thì đã bị rồi thì bây giờ mình phải chấp nhận, mình từ từ mình chữa rồi từ từ. Còn khi mà chưa bị thì mình cố gắng mà tạo điều kiện mà chăm sóc sức khỏe cho mình, để là gia đình mình cũng là nhờ vào mình rồi á. Thì cuối cùng cũng là xin chúc cho Andy và tất cả bà con cô bác chúng ta mình khỏe. Dạ con cảm ơn cô Hằng Nguyễn rất là nhiều. Dạ, để cho luôn luôn được hạnh phúc, gia đình hạnh phúc. dạ vâng, đúng rồi. Không có gì quý hơn là sức khỏe của chính mình, đúng không ạ? Và gia đình của mình. Chúng ta có sức khỏe cho bản thân, chúng ta khỏe thì chúng ta mới chăm sóc được cho bản thân và gia đình được. Còn nếu như chúng ta không có sức khỏe thì chúng ta lại trở thành gánh nặng của người thân, thì lúc đó lại không hay. Và một câu Eddie hay nói rằng là khi bạn có sức khỏe thì bạn có ước mơ, bạn có công việc, bạn có nhà, bạn có xe hơi, bạn có tất cả mọi thứ. Nhưng một khi sức khỏe đã không còn thì những thứ đó rất là vô nghĩa đối với chúng ta, đúng không ạ? Dạ vâng, con thay mặt cho chương trình cảm ơn cô Hằng Nguyễn một lần nữa, cảm ơn cô Hằng rất là nhiều những cái lời chia sẻ của mình. Ok ha, con cảm ơn cô, và mong rằng là 3 tháng sau có thể là con sẽ mời cô quay trở lại chương trình để xem rằng là còn những vấn đề gì còn tiến triển tốt hơn nữa hay không, hoặc là những vấn đề nào khác nữa hay không, để mình cùng chia sẻ cho cộng đồng cô nhé. Rồi, cảm ơn cháu. Dạ vâng, con cảm ơn cô. Và kính thưa quý cô bác và anh chị em, thì từ nãy tới giờ chúng ta nói về cái máy. Nhưng mà cái máy đó là cái gì và công nghệ nó là cái gì mà để cho mọi người cảm thấy rất là vui vẻ và hạnh phúc bởi vì cái sức khỏe của mình được tăng trưởng tốt hơn, hạnh phúc bởi vì những cái gia đình của mình được bảo vệ sức khỏe tốt hơn, nhất là trong cái mùa dịch Covid này. Thì đó cũng là một những lời chia sẻ của nhân chứng. Thì Eddie cũng xin nói thêm một chút xíu thôi, là công nghệ hiện bây giờ người ta đã đi cũng khá là xa, và chính nhờ khi mà Eddie bị bệnh, Eddie mới biết tới cái công nghệ này, chứ lúc trước thực sự ra là xin phép với quý vị là cũng chưa có biết tới. Và chính nhờ cái sự trải nghiệm của cá nhân và Eddie đã chia sẻ cho mọi người, thì Eddie càng ngày càng học hỏi nhiều thêm. Thì Eddie thấy rằng là cái máy iTera Care của Brive họ có 3 công nghệ chính cốt lõi. Đầu tiên là công nghệ lượng tử, cái thứ hai là công nghệ của phổ thạch anh, và cái thứ ba đó là công nghệ về tần số terahertz. Thì cụ thể 3 công nghệ này người ta liên kết với nhau, người ta kết hợp với nhau đã đem tới một cái sự tế bào khỏe mạnh bên trong của chúng ta, từ vấn đề hỗ trợ chữa lành tới vấn đề về phòng bệnh, tới những cái vấn đề liên quan tới làm đẹp hoặc là giảm cân rất là nhiều. Và sau này Eddie sẽ có hàng tuần, các quý vị nhớ đón xem nhé, Eddie sẽ có những cái chủ đề liên quan đến từng những cái hạng mục để cho anh chị em có thể tham khảo thêm. Và hiện bây giờ thì là chắc là Eddie xin kết thúc chương trình, và rất là cảm ơn những cái sự quan tâm và theo dõi của cộng đồng Việt Nam trong nước cũng như quốc tế, đã cho chúng ta một cái cơ hội để chúng ta chia sẻ với nhau những điều tốt đẹp. Và nếu như anh chị có những cái thắc mắc nào liên quan tới cái vấn đề cái máy của mình, hoặc là những cái vấn đề thông tin trong đây, thì anh chị em có thể liên hệ lại cái người mà mời các anh chị em vào trong cái buổi chia sẻ ngày hôm nay, để chúng ta được hiểu rõ hơn và được nắm bắt nhiều hơn những cái thông tin, để chúng ta kịp thời chúng ta có được sức khỏe tốt cho gia đình ha. Đi cho cô xin hỏi tí nha. Dạ con mời sư cô quay trở lại chương trình. Dạ mời ban kính vui lòng spotlight sư cô giùm em. Dạ thì theo cô thì đa số là mọi người rất là thích có cái phác đồ mà điều trị á đó. Dạ. Ví dụ như bị phổi thì xé chỗ nào, rồi bị gan rồi xé chỗ nào á đó. Thì đó là cái phác đồ, với lại cái ví dụ mời ai lên á, thì ví dụ cái bình đó thì mình hỏi trực tiếp luôn, nói cái bình đó là xé chỗ nào mà
mà bác khỏe như vậy, hoặc là sao mà cô Nhân bị khỏe như vậy đó nha. Lần sau Dạ là vâng, dạ vâng, dạ vâng. lần sau là Cô mình cảm ơn phải sư cô. phải Dạ. Thì phải hôm tập nay tại trung vì vào sư cái cô biết đó. sao không? Sư cô biết sao không? Là như vậy nè, tại vì hôm nay á, là cái chương trình đầu tiên của chúng ta, cho nên là sẽ còn có những cái bổ sung thêm sau này nữa. Con ghi nhận ý kiến và con cảm ơn ý kiến của sư cô rất là nhiều. Ở đây thì con cũng xin nói thêm một chút xíu á, là cái máy của chúng ta là cái sự kết hợp của Tây y và Đông y. Thì bên phía Tây y á, là họ dùng cái công nghệ và họ dùng cái tất cả những cái vấn đề về khoa học để họ phát triển lên nhằm mang cái vấn đề tốt nhất cho con người. Còn phía bên Đông y của mình á, thì họ có nguyên một cái bản đồ về tất cả những cái vị trí cơ thể của mình, ví dụ như là thần kinh của mình nằm ở đâu, mắt liên quan tới cái đâu, và phổi hay là bao tử nằm ở đâu. Thì cái vấn đề đó có, thì mai mốt trong những cái chương trình mà livestream của chúng ta đó, là con sẽ chia sẻ kỹ hơn về những cái phần này hơn, để cho chúng ta hiểu được và chúng ta biết cái cách để mà chúng ta tự có thể là chăm sóc được sức khỏe cho mình, sư cô ha. Cảm ơn sư cô rất là Đúng nhiều. rồi. Dạ Nhiều vâng. người mua cho họ chưa biết làm đâu. Vậy hả? Vậy là phải hỏi cái người tư vấn nha. Mua mà Đó. chúng làm là phải quay trở lại hỏi cái người tư vấn là chúng ta nên làm như thế nào và làm để làm sao, thì toàn bộ là mình có hướng dẫn hết. Thì sẵn đây thì các người tư vấn cũng cố gắng là mở rộng cái thông tin của mình ra để mà gửi lên cho tất cả mọi người, để mọi người khi mọi người đã trải nghiệm cái máy rồi thì trải nghiệm cho thật hiệu quả. Đúng rồi. Dạ Đó, vâng. mình cái này cũng giống mình phải đi học một khóa nữa đó. Dạ vâng. Thì mai mốt con sẽ làm những cái chương trình mà liên quan tới vấn đề là chia sẻ thông tin sử dụng máy nha. Đúng rồi đó. Tại Dạ. vì đa số họ thích mua, nhưng mà cái cách làm này kia, với lại nhiều khi họ tự làm nhưng họ không biết, họ không có ai chỉ cho nó tận tình đó, vậy đó. Dạ vâng, dạ vâng. Dạ rồi, con cảm ơn sư cô rất là nhiều. Sư cô còn gì muốn chia sẻ nữa không nào? Thôi được rồi, cái ít từ từ mình học hỏi vậy đó. Dạ vâng, dạ vâng. Dạ con cảm ơn sư cô rất Đó là thì nhiều. những cái thắc mắc là cần thiết là cái đó đó. Dạ vâng. Rồi con cảm ơn sư cô rất là nhiều nha. Và thay mặt cho toàn thể chương trình cũng như là cộng đồng của chúng ta ở Việt Nam và cũng như ở quốc tế, con xin gửi lời kính chúc đến sư cô Hạnh Định cũng như là cô Hằng Nguyễn những cái sức khỏe và những lời chúc tốt đẹp nhất ha. Và Eddie cũng xin cảm ơn ban hỗ trợ, bởi vì cũng xin kính thưa đến toàn thể anh chị em là để có được cái livestream, mặc dù nó chưa xuất sắc lắm đâu, lần đầu tiên làm, nhưng mà để có được cái livestream ngày hôm nay, chúng ta đã có những cái sự hỗ trợ phía sau của rất là nhiều những anh chị em, và đi xin hỗ trợ những cái tấm lòng của anh chị em đã hỗ trợ kỹ thuật cũng như là hình ảnh cho tất cả mọi người. Eddie chỉ đứng nói thôi, nhưng mà đằng sau lưng Eddie rằng là rất nhiều anh chị em hỗ trợ. Thay mặt cho toàn thể chương trình cảm ơn anh chị em rất là nhiều và xin kính chào tạm biệt. Hẹn gặp lại mọi người vào thứ Năm tuần sau lúc 8 giờ tối. Xin chào. Xin chào.